Chào các bạn, mình làm cái video này để chia sẻ về cái mạch điện cầu thang. Về cái mạch điện cầu thang mà ai thì cũng biết là nó có hai cánh nắp. Nếu mà mọi người là thợ điện thì ai cũng biết nó có hai cách mắc cơ bản. Sau đây mình xin vẽ cái sơ đồ mắc của hai cách ra nhé. Đầu tiên là có hai dây là 220 đi vào này. Đấy, 220V đi vào. Thế sau đấy rồi mình sẽ vào trực tiếp này, gặp mình dùng một công tắc 3 cực ở đây. Đấy, đầu ra công tắc 3 cực này thì mình sẽ qua một cái bóng đèn, và sau đấy là dùng một công tắc 3 cực ở đây, và hai dây còn lại thì mình quay về đây. Cái dây này mình cũng quay về đây. Đây là cách 1 nhé. Cách 1 này thì về nguyên lý ấy, thì là ví dụ như là bình thường ấy là cái thằng này điện áp, ví dụ như mình đang ở tầng 1, mình ví dụ như là đây là tầng 1 này, cái công tắc này là tầng 2 này. Đấy thì khi mà các bạn ở tầng 1, các bạn bật cái đèn nó đang tắt nhé, bởi vì là cái thằng này qua cái thằng này qua này nó vẫn về N thì cái bóng này nó sẽ không sáng được. Thì khi mà các bạn dập cái này xuống dưới này, cái này dập xuống, đấy thì lúc này là cái điện áp từ N này đi qua cái T2, qua bóng đèn và qua cái công tắc này về N thì là cái bóng đèn này sáng. Thế sau đấy là mình lên tầng 2. Lên tầng 2 thì lúc này là cái này mình lại dập xuống phía dưới này, thì lúc này là bởi vì là tầng 1 là mình dập xuống đây rồi mà, thì là từ N qua cái công tắc này, qua bóng đèn, qua cái T2 này, lại qua cái này quay lại về N, nên là nó không có dòng đi qua cái bóng này. Vậy là bóng tắt. Thế bây giờ nếu mà mình lại dập lên đây thì lúc này lại có cái điện áp từ N đi qua đây, qua bóng đèn về N này xuống dưới này, mình tắt được. Đây là cách 1 nhé. Thế còn đối với cách 2, thì là nó lại sẽ đấu như này. Hai cái dây này là mình sẽ đi vào hai đầu công tắc 3 cực. Một cái đầu còn lại của công tắc 3 cực thì sẽ ra ngoài. Hai cái này đây, một cái đầu còn lại sẽ ra ngoài. Ở chỗ này mình sẽ có một cái bóng đèn, đúng không? Đấy, bóng đèn. Chỗ này mình sẽ có một cái bóng đèn này. Chỗ này sẽ có một cái bóng đèn này. Sau đấy là một cái chân của bóng đèn thì mình sẽ cấp với N này. Thế còn cái này thì nó sẽ là cực N, đây là 220V vào này. Đấy, đi vào công tắc của tầng 1. Đấy, bình thường là đi vào công tắc của tầng 1 này, đi qua công tắc của tầng 2 này thì cái bóng đèn này đang sáng này. Ví dụ như là bây giờ mình muốn tắt ở tầng 2, bây giờ mình đi lên tầng 2 rồi mình muốn tắt này, mình dập cái này xuống phía dưới. Dập xuống phía dưới thì coi như là cái T1 này đang dập ở cực này, mà cái này dập xuống phía dưới thì nó thông ra điểm này thì nó sẽ không có, và đang tắt ở tầng 2. Thế bây giờ tầng 2 đang tắt mà có người tiếp theo mà muốn đi vào tầng 1 thì bây giờ người tiếp theo đi vào tầng 1 sẽ tác động cái công tắc này xuống phía dưới. Thì lúc này là điện áp sẽ từ N đi qua cái công tắc của tầng 1, đi qua công tắc của tầng 2 và làm cho bóng đèn này sáng lên. Thế sau đấy là lên đến tầng 2 rồi thì người ta cái này là đang ở đây thì người ta lại trả về vị trí này, trả về vị trí 1. Ví dụ đây vị trí 1, vị trí 2 thì đây là để trả về vị trí 1. Thì lúc này cái công tắc tầng 1 này đang ở vị trí, ví dụ đây là 1, đây là 2, đang ở vị trí 2 thì công tắc này dập lên vị trí 1 thì lúc này là cái tầng 2 đóng với 1. Thế còn cái tầng 1 thì đóng với 2, cho nên là không có điện áp đi qua cái đèn này tắt. Đấy, về nguyên lý thì là như thế. Thế tuy nhiên là cái thực tế trong cái cách lắp ấy thì có nhiều người thợ người ta sẽ lắp như này các bạn ạ. Và lắp cái cách lắp này cực kỳ nguy hiểm. Nhiều khi là mình làm mà chủ quan nên là sẽ bị điện giật này. Mình ví dụ như là đây là cái điện áp, cái hai cái dây vào gia đình mình nhá, thì là gồm có pha nóng và pha lạnh, 220V đi vào. Thì nhà mình ví dụ như là mình có 2 tầng hoặc 3 tầng đi, ví dụ nhà mình có 2 hoặc 3 tầng thì tùy như nào cũng được. Thì ví dụ như là bây giờ hai cái dây này nó có 2 dây kéo này xuống này. Đấy, kéo xuống qua một
qua một cái automat đi, automat hai cực nhé, mình làm vẽ luôn cái át hai cực luôn. Đấy, automat hai cực và đi vào cấp cho tầng 1. Rồi tầng 2 thì ở trên cao một tí thì mình vẽ trên cao một tí này, tầng 2 thì cũng qua đây. Đấy, cái dây này qua đây cũng lại qua một cái át ở tầng 2, qua một cái át ở tầng 2. Bây giờ đây là át tầng 2 này, đây là át tầng 1 này. Thế sau đấy là cũng đi vào phòng các thiết bị của tầng 2. Thế thì cái cầu thang ở tầng 1 này lúc này là người ta sẽ kéo hai cái dây này ra, kéo hai cái dây này ra. Đấy, kéo hai cái dây này ra và từ đây người ta sẽ đấu vào hai đầu có cái công tắc, hai đầu, hoặc là trong cái chỗ đấy này người ta sẽ có cái ổ cắm chẳng hạn, thì người ta sẽ đấu hai đầu vào cái công tắc hai cực, và từ đây đấy có thể là người ta sẽ làm một cái ổ cắm nữa. Cái ổ cắm điện ở trên thì là cái công tắc hai cực, còn ở ngay này nó sẽ là một cái ổ cắm này, ổ cắm điện. Thế thì tầng 2 cũng tương tự, người ta cũng sẽ lấy cái điện áp ở cái tầng 2 này. Đấy, tầng 2 này. Sau đấy là người ta cho vào một cái ổ cắm. Đấy, ổ cắm để cắm điện, và từ đây người ta mới bắt đầu lại đưa vào cái công tắc ba cực, công tắc ba cực. Chỗ này thì sẽ có một cái bóng đèn, có một cái bóng đèn này. Đấy, thì sau đấy là người ta sẽ áp dụng cách 1 hoặc cách 2, cách 1 hoặc cách 2. Ví dụ như này thì tôi sẽ áp dụng cái cách 1 đi, cách 1 đi. Thì lúc này tôi chỉ cần một cái dây từ cái này tôi dẫn vào bóng đèn, cái dây này tôi dẫn vào bóng đèn. Đấy, là lúc này khi mà mình bật, đây là tầng 2 nhé, đây là tầng 1 này. Đấy, đây là vị trí 1, đây là vị trí 2, đây là vị trí 3, đây là vị trí 4 đi. Đấy. Thì trong cái quá trình mà bình thường mình sử dụng ấy thì nó không sao. Ví dụ như là cái này đang là, đây là nối vào N thì trên này N, dưới là N cao. Thế còn cái này áp này dập xuống này nối vào nhau thì đây là N, đây là L. Đấy, thì bình thường ấy là mình sử dụng thì không sao. Nếu mà hai cái áp này cùng đang dập để cho các thiết bị sử dụng thì không vấn đề gì nhá. Thế tuy nhiên là trong cái quá trình mà sửa chữa, trong quá trình sửa chữa thì ví dụ như là tôi đang muốn sửa tầng 2 thì tôi sẽ ngắt cái automat này ra, ngắt cái automat này ra, tôi không sử dụng nữa, không sử dụng nữa. Và tôi đang sửa ở những cái vị trí ví dụ như cái bóng đèn hoặc cái gì ở phía sau này, ở phía sau này. Thế tuy nhiên là khi mà tôi sờ vào thì có trường hợp nó bị giật và có trường hợp nó không bị giật. Đấy, có trường hợp bị giật mà có trường hợp không bị giật. Và không hiểu tại sao, bởi vì là cái át này, cái át này rõ ràng là cái át này là cái át mà tôi át tổng rồi, nó phải rõ ràng mà át này át hai cực chứ không phải là át một cực. Ví dụ như nếu mà mình dùng cái át một cực ấy thì là nó sẽ dạng như này N như này, và át một cực nó qua một cái át, qua một cái cực này thôi này. Đấy. Thế còn cái dây N này nó sẽ đi thẳng xuống, đi thẳng xuống. Thế thì có trường hợp nó bị giật đấy là khi mà mình ngắt cái át này ra rồi, ngắt cái át này ra rồi thì thông thường nó ngắt cái đường nóng này ra thì coi như mình sửa đằng sau này không vấn đề gì. Thế tuy nhiên là đôi khi là vì một lý do gì đấy hai cái này nó đảo chỗ cho nhau. Đấy, đảo chỗ cho nhau mà mình không đảo lại cái cực của cái át này. Cho nên là cái tự nhiên là cái dây nóng nó qua át thì bây giờ nó lại thành dây nguội qua át, nên là cái thằng này thì mình ngắt ra ấy, thì nó vẫn còn cái dây nửa, nó vẫn còn cái dây nửa ở cái đường dây này, và qua những cái phụ kiện ví như tải thì ở đấy, và nó vì một cái công tắc nào mình bật chẳng hạn thì qua thì nó vẫn sang bên này, nó chờ cái điện áp thì bên chỗ này nó vẫn là N này, tất cả cái trên cái đường dây này nó vẫn là N hết này. Đấy, thì nếu mà mình sờ vào đây ấy, ví dụ người sờ vào này, người sờ vào nhé. Đấy, thì nó sẽ có một cái dòng sờ vào cái đoạn dây này, thì nó sẽ có một cái dòng điện từ đây là đang là N này, nó sẽ đi thẳng này qua người mình xuống đất, cho nên là mình bị giật. Thì quay lại cái trường hợp này là mình dùng cái át hai cực này, át hai cực này mình ngắt cái này ra rồi, ngắt cái này ra rồi, nhưng bởi vì chúng ta lấy cái điện áp là tầng 1 thì cái automat này chưa ngắt. Đấy, automat này chưa ngắt,
nên là cái nó vẫn có cái điện áp. Ví dụ như là trường hợp mà bây giờ cái thằng D1 này nó đóng vào cái một này, thì cái một này nó đang nối với N tức là đất, thì coi như là mình sờ đây thoải mái không vấn đề gì, nên mình cắt cái áp T2 ra thì mình không bị giật. Nhưng nếu trường hợp cái T1 này mà đang nối với 2 và cái áp này đang ngắt ra, thì lúc đấy là cái dây nóng này nó sẽ nối đây, thì đây là N hết này. Đấy, và cái tiết điểm này cũng đang nối ở đây hoặc là nối ở đây cũng đều bị nhá. Ví dụ trường hợp nối ở đây thì là cái chỗ này nó sẽ là N này, cái này N này, và tất cả những cái dây này đều là có điện áp hết. Thế còn trường hợp nếu mà nó nối xuống 4 này nhá, nối xuống 4 này thì chỗ này là không có điện áp đúng không? Bởi vì là cái N đang ở đây này, nó sẽ vào 4 này, thì cái bên này lại thành là N. Mặc dù là cái áp này ngắt. Và nếu mà mình sờ vào chỗ này này, người mà sờ vào đây đấy, thì nó vẫn có một cái dòng điện nó đi qua người và xuống đất, và chúng ta vẫn bị giật. Cho nên là đối với cái mạch cầu thang này thì ai cũng hiểu là nguyên lý như này, nhưng mà tuyệt đối là mình không được phép lấy điện áp ở 2 tầng. Ví dụ như là cái này thì mình lấy ở tầng 1 thì mình toàn bộ sẽ lấy cả dây nóng và dây lạnh ở tầng 1 để mình đi. Còn nếu mà mình lấy ở tầng 2 thì mình sẽ lấy tất cả cái này ở tầng 2 để mình đi, chứ tránh trường hợp là lấy cái này ở tầng trên và cái kia ở tầng dưới. Là như thế là nó sẽ xảy ra cái trường hợp dạng như này, là các bạn sẽ bị điện giật, Thế còn có nhiều cái trường hợp nữa thì nó lại củ chuối như này. Ví dụ như là bây giờ không phải là cái mạch cầu thang nữa, mà mình lắp một cái bóng đèn ở ngoài ban công, nó chung chiêng giữa cái thằng tầng 1 và tầng 2. Đấy thì nhiều khi ấy, mình lại kéo cái dây nửa này để tiết kiệm dây, mà kéo cái dây nửa này qua một cái công tắc, sau đấy sang cái bóng đèn. Thế còn cái thằng đầu ra của cái thằng bóng đèn này mình nối thẳng vào mấy cả cái N ở bên tầng 2. Đấy. Nối phía dưới này nhá. Còn nếu mà nối qua cái đầu trên của át thì này cũng lại, nếu mà nối đầu trên của át thì cái trường hợp đấy là nó sẽ bị tầng 1 thôi. Đấy. Ví dụ như là mình nối ở đầu dưới của át này. Đấy, nối như này. Thì lúc đấy là kể cả mình ngắt cái át tầng 2 đi, để mình sửa chữa ở cái thằng này, thì lúc đấy là vẫn có cái điện áp. Cái này phải nối với N cao. Đúng rồi, N đấy. Đây là N này. Đấy. Thì lúc đây là cái N này, lúc này nó sẽ qua cái công tắc này. Nếu mà công tắc này vẫn đang đóng, mình quên mình ngắt đi ấy, thì chỗ này nó vẫn là N này, qua bóng đèn nó vẫn là N này. Nó qua đây, qua sang tất cả những cái dây ở cái này sau khi bị ngắt đi nó đều là N, là dây nóng. Và nếu mà mình sờ vào cái phần này ấy, thì là chắc chắn là sẽ có một cái dòng điện đi qua người mình và xuống đất, làm cho mình bị giật. Cho nên là khi mà lắp bất cứ một cái thiết bị thì mới ấy, thì các bạn chú ý là mình lấy điện áp ở cái tầng nào thì chỉ lấy ở cố định ở đấy thôi, chứ tránh trường hợp mà mình muốn tiết kiệm dây hoặc là vì lý do này vì lý do kia mình câu từ cái phần này đến thằng kia ấy. Cái lúc mà sửa ấy, nếu mình không chú ý là rất dễ bị điện giật. Bởi vì như nhà mình ấy là nếu mà cái áp này là 2 cực mình ngắt ra thì về cơ bản là thấy bóng đèn trong phòng nó tắt rồi, mình nghĩ là nó sẽ là ok rồi. Thế tuy nhiên là đấy, sờ vào nó vẫn bị điện giật. Cho nên là cái người thợ ấy, người ta làm, nếu mà người ta làm ấy thì quan trọng nhất là cái phần đèn cầu thang này là hay bị cái trường hợp hiện tượng đấy. Thế và cái thứ hai là nếu mà nhà mình làm ấy, nếu mà mình làm đấu theo cái kiểu này cũng sẽ bị cái hiện tượng đấy. Cho nên là khi sửa điện ấy thì các bạn nên có bút thử điện đi theo người. Tức là trước khi mình sờ vào cái cực nào hoặc cái điểm nào ấy, mình cứ thử đi xem là nó có điện hay không có điện. Nếu mà không có điện thì mình sờ được vào, chứ còn trường hợp mà nếu mình có điện thì tốt hết là mình sẽ phải điều tra xem là tại sao có điện. Đấy nhá. Đấy thì đây là cái chia sẻ của mình về cái mạch đèn cầu thang. Đấy, ai cũng biết là cái cách lắp này nó có 2 cách lắp này, nhưng tuy nhiên là
trong cái cách làm ấy thì nó lại có rất nhiều cái biến thể chúng ta có thể làm mà nó không đúng theo nguyên tắc. Đấy, cho nên là khi mà mình sửa chữa ấy, mình không hiểu là tại sao nó lại ngắt cái áp này ra rồi mà chỗ này nó vẫn bị điện giật và thử bút từ điện vào nó vẫn cứ sáng bình thường, không hiểu tại sao lại như thế. Đấy thì đây là cái chia sẻ ở góc cá nhân của mình. Nếu mà các bạn nào có ý kiến khác thì có thể là cho mình xin bình luận, anh em mình cùng tranh luận xem là có đúng như thế hay không. Rồi, xin chào và hẹn lại gặp lại các bạn.